Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tình yêu và con đường giác ngộ. Tập 2. Hiểu sai lớn nhất về tình yêu. Trong tập trước, Lama Zopa Rinpoche đã chỉ ra vì sao sống chung lại sinh nhiều khổ đau. Không phải vì con người yêu sai người, mà vì yêu bằng cách nghĩ sai. Khi bước vào mối quan hệ với tâm chấp ngã, mong được đáp ứng và được làm cho hạnh phúc, khổ đã âm thầm bắt đầu. Từ nền tảng đó, tập này đi sâu hơn vào một hiểu lầm rất phổ biến. Điều gì đang được gọi là tình yêu và điều gì thực chất chỉ là dính mác. Khi nói đến tình yêu, phần lớn con người đều tin rằng đó là điều đẹp đẽ nhất trong đời sống. Yêu được xem như nguồn động lực, là lý do để cố gắng, là nơi nương tựa khi mệt mỏi. Nhưng cũng chính tình yêu ấy lại là nơi phát sinh nhiều bất an, sợ hãi và khổ đau nhất. Điều nghịch lý này không phải vì tình yêu tự thân có vấn đề, mà vì con người đã hiểu sai về tình yêu ngay từ đầu. Theo lời giảng của Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lạt Ma lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh nổi tiếng với đời sống giản dị và lòng từ bi sâu rộng, sai lầm lớn nhất của con người là nhầm lẫn giữa tình yêu và dính mác. Ngài từng nói, bằng dòng rất nhẹ nhưng thẳng thắn. Chúng ta gọi đó là yêu, nhưng phần lớn chỉ là tâm muốn chiếm hữu và sợ mất. Câu nói ấy nghe qua tường đơn giản, nhưng nếu nhìn sâu, sẽ thấy nó chạm đến tận gốc của khổ đau trong các mối quan hệ. Trong Phật Pháp, dính mắc không phải là yêu thương sâu sắc, mà là trạng thái tâm bám chặt vào đối tượng vì đối tượng ấy làm cho cái tôi cảm thấy dễ chịu. Khi người kia mang lại cảm giác được quan tâm, được công nhận, được che chở, tâm sinh vui. Khi những cảm giác ấy suy giảm, tâm lập tức sinh bất an. Sự bất an này rất tinh vi, thường được che phủ bằng những lý do nghe có vẻ hợp lý như vì yêu nên mời lò, vì quan trọng nên mới ghen. Nhưng thực chất, gốc của nó là sổ mật cái làm mình dễ chịu. Vì vậy, càng yêu theo kiểu dính mắc, con người càng sợ mất. Sợ người kia thay đổi, sợ không còn được yêu như trước, sợ bị bỏ rơi, sợ không còn giữ được vị trí quan trọng trong lòng đối phương. Nỗi sợ ấy không phải lúc nào cũng biểu hiện ra bên ngoài. Nhiều khi nó ẩn dưới sự im lặng, dưới kiểm soát, dưới mong muốn người kia phải hành xử theo ý mình. Và chính nỗi sợ này khiến tình yêu dần trở thành gánh nặng. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, tình yêu chân thật trong Phật Pháp luôn đi kèm với tâm vị tha, nghĩa là nghĩ đến hạnh phúc và lợi ích của người khác trước khi nghĩ đến mình. Ngược lại, dính mác luôn xoay quanh bản thân. Tôi cảm thấy thế nào? Tôi có bị tổn thương không? Tôi có được đủ hay không? Khi hai người cùng yêu bằng dính mác, mối quan hệ giống như hai người đang nắm chặt một sợi dây. Mỗi khi một người kéo, người kia đau. Cuối cùng, cả hai đều mệt mỏi. Một khái niệm khác cũng thường bị hiểu sai là lệ thuộc. Lệ thuộc không phải là yêu sâu, mà là không còn đứng vững khi thiếu người kia. Khi tâm lệ thuộc, con người đánh mất khả năng tự soi sáng nội tâm, tự chịu trách nhiệm cho cảm xúc của mình. Mỗi buồn vui đều giao cả cho đối phương. Lama Zopa Rinpoche cho rằng đây là trạng thái rất nguy hiểm, vì nó đặt toàn bộ hạnh phúc của mình vào tay người khác, trong khi bản thân con người thì vô thường, cảm xúc thì thay đổi từng ngày. Ngài từng nhấn mạnh rằng, trong đời sống thường ngày, con người ít khi nhận ra mình đang yêu hay đang dính. Chỉ đến khi khổ xuất hiện, khi ghen tuông, oán trách, kiểm soát, tuyệt vọng trỗi dậy, họ mới bắt đầu đặt câu hỏi. Nhưng lúc đó, thay vì nhìn lại tâm mình, họ lại kết luận rằng mình yêu sai người. Theo Phật Pháp, kết luận ấy chưa đi đủ sâu. Vấn đề không chỉ nằm ở người kia, mà nằm ở cách yêu. Khi yêu với tâm mong cầu hạnh phúc cho bản thân, tình yêu trở thành một cuộc trao đổi ngầm. Tôi cho anh tình cảm, anh phải làm tôi vui, tôi hy sinh, anh phải ghi nhận. Khi sự trao đổi ấy mất cân bằng, khổ xuất hiện, Lama Zopa Rinpoche gọi đây là yêu để được hạnh phúc, và Ngài nói rất rõ ràng,
Yêu với mục đích ấy chắc chắn dẫn đến khổ, sớm hay muộn cũng vậy. Ngược lại, Phật Pháp không phủ nhận tình yêu mà chỉ ra một hướng khác. Đó là yêu với tâm hiểu biết. Hiểu rằng người kia cũng có khổ, có vô minh, có những giới hạn giống như mình. Hiểu rằng không ai sinh ra để gánh trách nhiệm làm cho người khác hạnh phúc trọn vẹn. Khi có sự hiểu này, tình yêu không còn là sợi dây trói, mà trở thành không gian để cả hai cùng học cách trưởng thành. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, nếu tình yêu làm cho tâm mình ngày càng hẹp lại, ngày càng sợ hãi, thì đó không phải là tình yêu có trí tuệ. Tình yêu có trí tuệ, theo Phật Pháp, là thứ làm cho tâm rộng ra, bớt chấp ngã, bớt coi mình là trung tâm. Nó không khiến con người mất tự do, mà giúp họ tự do hơn khỏi những phản ứng quen thuộc của bản ngã. Hiểu sai lớn nhất về tình yêu là tin rằng yêu là để được trọn vẹn. Nhưng theo con đường giác ngộ, yêu không phải để được đẩy, mà để thấy rõ những chỗ thiếu trong chính mình, rồi từ đó học cách chuyển hóa. Khi tình yêu được nhìn như một pháp tư trong đời sống, nó không còn chỉ là cảm xúc, mà trở thành con đường giúp con người hiểu mình và hiểu người sâu hơn. Và khi ấy, nỗi sợ mất dần dần lắng xuống. Không phải vì người kia không còn quan trọng, mà vì tâm đã không còn bám chặt. Tình yêu vẫn còn đó, nhưng nhẹ hơn, sáng hơn và ít làm đau nhau hơn. Đây chính là bước tiếp theo trên con đường mà Lama Zopa Rinpoche đã chỉ ra. Đi từ yêu trong vô minh sang yêu trong hiểu biết. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche đặt lại câu hỏi về mục đích của đời sống cặp đôi. Nếu không phải để hưởng thụ và thỏa mãn, thì sống chung để làm gì theo Phật Pháp? Từ đây, mối quan hệ được nhìn như một con đường tu tập, chứ không chỉ là một lựa chọn đời sống. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.